Xin chào các bạn, chúng mình là Cây Top TV. Gần đây ở Việt Nam có rất nhiều các bạn học sinh muốn đi du học Hàn Quốc. Chúng mình làm những video này mong muốn đem đến cho các bạn những thông tin bổ ích về du học Hàn cũng như đất nước Hàn Quốc. Hy vọng là những video của chúng mình sẽ giúp ích một phần nào đó cho các bạn trên con đường chinh phục giấc mơ du học. Chúng mình cùng bắt đầu nhé! Hôm nay chúng mình sẽ cùng nhau tìm hiểu về các bước chuẩn bị hồ sơ khi du học Hàn Quốc nhé. Hiện nay các bạn học sinh Việt Nam đi du học Hàn Quốc rất nhiều, nhưng hầu hết các bạn đều chưa có kinh nghiệm để chuẩn bị một bộ hồ sơ đầy đủ và hoàn chỉnh. Mà việc chuẩn bị hồ sơ thì vô cùng quan trọng, nó quyết định đến việc bạn có thể đỗ hay không. Hiện nay các trường đang tuyển sinh theo hai hướng. Thứ nhất là chỉ xét hồ sơ rồi thông báo kết quả, việc chuẩn bị hồ sơ mang tính chất quyết định. Thứ hai là xét hồ sơ ok thì sẽ tiến hành phỏng vấn học sinh mang tính chất điều kiện. Vì vậy, mình rất mong muốn được chia sẻ điều này đến với các bạn để những bạn học sinh đang có nhu cầu tìm hiểu và muốn đi du học Hàn Quốc có thể nắm được và chuẩn bị một cách dễ dàng nhất. Và để biết được số lượng hồ sơ và yêu cầu của từng trường, các bạn có thể liên hệ trực tiếp tới người phụ trách tuyển sinh của trường để hỏi hoặc đăng nhập vào website của trường để tra cứu thông tin nhé. Sau đây mình sẽ nêu và giải thích một cách chi tiết về từng loại hồ sơ và những điểm cần lưu ý nhé. Thứ nhất là đơn đăng ký vào trường. Tùy theo từng trường sẽ có đơn đăng ký khác nhau, tuy nhiên những nội dung cơ bản thường là thông tin cá nhân như họ tên, ngày tháng năm sinh, số hộ chiếu, địa chỉ hoặc số điện thoại. Khi viết đơn đăng ký vào trường, thông tin hầu hết viết bằng tiếng Anh hoặc tiếng Hàn, phải đánh máy chứ không được viết tay. Thứ hai là bản giới thiệu bản thân và kế hoạch học tập. Rất nhiều trường dựa vào bản kế hoạch này để đánh giá một phần kết quả của hồ sơ bạn gửi có đủ điều kiện để đỗ hay không. Đối với các bạn học chuyên ngành luôn thì đây còn là một trong những tiêu chuẩn để quyết định mức học bổng của các bạn nữa. Nên mình khuyên các bạn là hãy chuẩn bị thật tốt nhé. Thông qua bản giới thiệu bản thân và kế hoạch học tập, nhà trường có thể đánh giá được mong muốn, nguyện vọng, suy nghĩ của bạn là gì khi đăng ký vào trường. Do vậy, bạn cần phải viết một cách trung thực. Nhà trường cũng đánh giá cao những bạn thể hiện được quan điểm, mục tiêu học tập rõ ràng. Nếu năng lực tiếng Hàn của các bạn chưa tốt lắm thì có thể viết bằng tiếng Anh. Nếu như bạn viết bằng tiếng Hàn thì bạn nên viết đúng theo năng lực hiện tại của bản thân. Chỉ nên nhờ giáo viên sửa hộ những lỗi nhỏ, chứ không nên nhờ giáo viên hay người khác viết hộ nhé. Thứ ba là ảnh thẻ. Khi nộp hồ sơ cho trường, bạn cần phải chuẩn bị ảnh thẻ để dán vào hồ sơ và nộp. Thông thường bên Hàn Quốc thường sử dụng cỡ ảnh 3,5 x 4,5. Ảnh chụp phải là nền trắng, tháo kính và nhìn thấy rõ tai. Những chi tiết này tuy nhỏ nhưng các bạn cũng nên chú ý nhé. Thứ tư là bằng tốt nghiệp và học bạ cấp 3 hoặc bằng đại học và bảng điểm đại học nếu có. Đây là một phần quan trọng trong bộ hồ sơ nên các bạn cần chuẩn bị từ sớm và xin dấu của đại sứ quán. Bằng và học bạ phải dịch công chứng và xin dấu tem lãnh sự của Sở Tư pháp, sau đó nộp hồ sơ lên đại sứ quán xin tem tím. Phí xin tem tím là 4 đô trên một dấu tím, thời hạn lấy được có thể dao động trong khoảng từ 2 đến 3 ngày sau khi nộp hồ sơ. Trước đây học sinh miền Nam thì không thể xin được dấu tím trước mà phải đợi có thư mời gốc mới xin được dấu tím. Tuy nhiên hiện tại thì các bạn học sinh miền Nam cũng có thể xin được dấu tím nhanh trong vòng từ 1 đến 2 ngày sau khi nộp hồ sơ. Và không giống như các bạn miền Bắc thì các bạn miền Nam không cần xin xác nhận của trường học cũng có thể xin được dấu tím các bạn ạ. Thứ năm là giấy khai sinh. Giấy khai sinh thì dịch tiếng Anh và công chứng nhé. Thứ sáu là chứng minh thư nhân dân. Bạn lưu ý là phải có đủ chứng minh thư của bố, mẹ và bản thân nhé. Chứng minh thư phải còn hạn sử dụng và số chứng minh thư phải đúng với số chứng minh thư trong hộ chiếu. Chứng minh thư phải được dịch sang tiếng Anh hoặc tiếng Hàn và công chứng. Thứ bảy là sổ hộ khẩu. Sổ hộ khẩu gia đình phải có đầy đủ tên các thành viên trong gia đình. Nếu như có phát sinh thêm trong sổ hộ khẩu thì cần phải được ghi chú một cách rõ ràng. Các bạn đem đi dịch tiếng Anh và công chứng nhé. Thứ 8 là giấy xác nhận số dư ngân hàng và sổ ngân hàng. Giấy xác nhận số dư ngân hàng phải là giấy gốc, thể hiện đầy đủ thông tin số dư trong sổ tài khoản. Tùy từng trường mà yêu cầu số dư khác nhau, ví dụ như trường Inha yêu cầu tài khoản 18.000 đô. Nhưng hầu như các trường khác yêu cầu tài khoản trên 10.000 đô. Sổ tài khoản chỉ được đứng tên bố, mẹ hoặc học sinh, không được đứng tên người khác không có quan hệ với học sinh. Sổ tài khoản là bản photo có dấu xác nhận của ngân hàng đã mở tài khoản. Và hiện nay một số trường đã yêu cầu làm sổ ngân hàng tại các ngân hàng Hàn Quốc có chi nhánh ở Việt Nam hay các ngân hàng Việt Nam có chi nhánh ở Hàn Quốc. Điều này sẽ giúp tỷ lệ đỗ của các bạn cao hơn nhiều.
Thứ 9 là giấy xác nhận thu nhập của gia đình. Đây là phần quan trọng chứng minh gia đình có đủ điều kiện để bạn có thể đi du học trong 5 đến 6 năm. Mục này nên viết một cách chi tiết nhất có thể, đầy đủ các thông tin về thu nhập của gia đình, thu nhập của bố mẹ là bao nhiêu. Ngoài ra, nếu bố mẹ làm nhà nước hoặc công ty thì cần cung cấp các giấy tờ chứng minh như hợp đồng lao động, bảng lương, sổ bảo hiểm, xác nhận công việc ở nơi làm việc. Việc chứng minh rõ ràng thu nhập của gia đình sẽ giúp ích rất lớn cho bạn khi phỏng vấn với trường đại học mà bạn mong muốn. Và thứ 10 là đơn bảo lãnh của gia đình. Bố mẹ bạn sẽ phải viết một lá đơn cam kết trong quá trình học tập ở trường sẽ chu cấp kinh phí, đảm bảo cho bạn yên tâm học tập ở trường và cam kết không bỏ trốn tại Hàn Quốc. Đối với những bạn có người thân ở Hàn Quốc, có thể nhờ bảo lãnh với tư cách người Hàn Quốc, như vậy cơ hội của các bạn sẽ lớn hơn. 11 là các giấy tờ liên quan đến tài sản. Việc chứng minh tài sản của gia đình cũng giúp ích cho các bạn khi apply hồ sơ vào trường. Nếu gia đình bạn có giấy tờ như chứng nhận sở hữu đất, đăng ký kinh doanh, giấy tờ xe ô tô thì hãy gộp chung vào hồ sơ nhé. Một số lưu ý khi làm hồ sơ du học Hàn Quốc, hồ sơ các bạn nên chuẩn bị trước, kể cả việc xin dấu tín của đại sứ quán. Hiện nay hầu hết các trường đều yêu cầu dấu tín trước khi phỏng vấn như trường đại học Hongik, Yonsei, Chung Ang, trường đại học Busan. Kiểm tra kỹ những thông tin trong hồ sơ phải đúng và khớp với thông tin trong giấy tờ gốc, tránh trường hợp sai sót và phải làm lại mất nhiều thời gian. Lịch nộp hồ sơ của mỗi trường là khác nhau nên các bạn phải theo dõi lịch hết hạn để nộp hồ sơ trước thời hạn cho phép nhé. Trên đây mình vừa giới thiệu cho các bạn các hồ sơ cơ bản mà phía các trường Hàn Quốc yêu cầu. Ngoài những hồ sơ cơ bản ra, nếu các bạn có bằng khen hay các thành tích giải thưởng trong quá trình học tập hoặc các giấy tờ liên quan đến các hoạt động tình nguyện hay có người thân đang học tập tại Hàn, người thân có quốc tịch Hàn thì các bạn nhớ bổ sung vào hồ sơ nhé. Nó sẽ làm cho hồ sơ của các bạn đẹp hơn rất nhiều. Và để có được kết quả tốt, các bạn nên học thêm tiếng Hàn thật tốt ở Việt Nam nhé. Trong quá trình phỏng vấn với trường, có thể nhà trường sẽ test khả năng tiếng Hàn của các bạn. Đối với những bạn học tiếng Hàn tốt còn có khả năng nhận học bổng nữa đấy. Những hồ sơ trên là kinh nghiệm thực tế của mình trong quá trình làm hồ sơ du học. Mình cũng có tham khảo thêm những anh chị đã đi trước để hoàn thiện một cách đầy đủ nhất. Tuy nhiên, tùy theo mỗi trường mà yêu cầu hồ sơ có khác nhau một chút. Các bạn quan tâm đến trường nào thì nên tìm hiểu thêm về các loại hồ sơ cần nộp của trường đó nhé. Nếu có điều gì thắc mắc hoặc chưa rõ cần giải đáp thêm thì hãy để lại comment ở bên dưới nhé. Mình sẽ giải đáp thêm cho các bạn. Lần sau mình sẽ trở lại với nhiều thông tin thú vị hơn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!